Chúng mình sống bên nhau vừa tròn 40 năm rồi anh nhỉ. Hôm nay, nhân ngày sinh nhật anh, em có những vần thơ mộc mạc này. Xin được chúc mừng và mong chúng mình sống thật trọn vẹn những ngày còn lại anh nhé. Yêu anh nhiều. Đã mấy mùa xuân vội vã qua mau, mùa xuân này mới được màu thương nhớ. Sinh nhật anh cùng trăm ngàn hoa nở, thật ngọt ngào và chan chứa tình xuân. Một tháng ba em sao xuyến vô ngần, ngày sinh nhật người em luôn chân quý. Không hoa quả nhưng tràn đầy tình nghĩ. Bốn chan chứa với đầy vườn tình này, em tròn ý chung xây, tô sắc thắm vui mỗi ngày hạnh phúc. Cùng em thương mãi bền chặt anh à. Ngày hôm nay nắng nhẹ trải quanh ta, chim líu lo vui đầm đà hương sắc. Đến bên người em yêu nhất trần gian, mỗi xuân về lòng em thấy hân hoan. Mình giữ mãi tình ngập tràn anh nhé. Chúc mừng anh, chúc anh nhiều sức khỏe, hạnh phúc này vui vẻ em ơi ngàn.